Nếu mà bạn xem phim Mỹ, chắc hẳn không ít lần thấy cảnh khách hàng để lại vài tờ đô la trên bàn ăn, hay nhân viên phục vụ cười tươi khi nhận được tiền bo. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao người ta lại gọi là tiền tip hay là tiền bo khi mà đưa thêm cho người phục vụ hay không? Câu chuyện phía sau hai từ này thì cũng rất là thú vị. Từ tip được cho là xuất phát từ tiếng Anh vào thế kỷ 17, có thể bắt nguồn từ một cụm từ, sau đó được hiểu là đảm bảo sự nhanh nhẹn, ám chỉ việc khách hàng đưa tiền để người phục vụ làm việc nhanh hơn. Tuy nhiên, đây chỉ là một giả thiết và một số nhà ngôn ngữ học cho rằng tip đơn giản là từ lóng để chỉ hành động đưa một khoản tiền nhỏ. Còn bo thực ra là cách nói tắt của một từ trong tiếng Pháp có nghĩa là để uống rượu, vốn là từ dùng để chỉ khoản tiền thưởng cho người phục vụ ở châu Âu. Khi người Pháp mang văn hóa này đến Việt Nam thời thuộc địa thì người Việt gọi ngắn gọn là bo cho dễ nhớ. Dù là tip hay bo, thậm chí là boa, cả hai đều phản ánh một hành động rất hào phóng. Trước tiên hãy làm rõ khái niệm này cho những ai còn mơ hồ. Tiền tip hay tiền bo là khoản tiền khách hàng tự nguyện hoặc đôi khi là ngầm bắt buộc đưa thêm cho người làm dịch vụ như là người phục vụ nhà hàng, tài xế taxi hoặc là thợ cắt tóc. Ở Mỹ, tip không chỉ là một hành động hào phóng mà là một phần không thể thiếu trong ngành dịch vụ. Không tip hoặc tip quá ít có thể bị xem là mất lịch sự hoặc thậm chí là keo kiệt. Nhưng tại sao ở Mỹ người ta lại coi trọng tip đến như vậy, trong khi ở rất nhiều nước châu Á như Việt Nam, Nhật Bản hay Hàn Quốc, tip gần như không tồn tại hoặc chỉ là một hành động hiếm hoi? Câu chuyện về tiền tip không bắt đầu ở Mỹ mà ở châu Âu, cụ thể là nước Anh thế kỷ 16-17. Vào thời kỳ đó, trong các quán rượu hay nhà trọ, khách hàng thường đưa thêm một ít tiền cho người phục vụ để cảm ơn vì dịch vụ nhanh chóng hoặc chu đáo. Ở châu Âu, tip ban đầu là hành động của giới quý tộc, những người muốn khoe sự giàu có và hào phóng của mình. Họ đưa tiền cho người hầu, người đánh xe ngựa hay bất kỳ ai phục vụ họ. Tiền tip lúc này giống như một phần thưởng và không phải là một điều bắt buộc. Đến thế kỷ 19, người Mỹ giàu có bắt đầu đã đi du lịch và họ rất thích văn hóa tip. Đó là những gì họ đã học được tại châu Âu. Khi trở về Mỹ, họ mang theo văn hóa tặng tiền tip như một cách để thể hiện sự sang trọng và đẳng cấp. Nhưng lúc này, tip vẫn chưa phổ biến với người dân thường. Mọi thứ thay đổi sau cuộc nội chiến Mỹ vào nửa sau thế kỷ thứ 19. Sau chiến tranh, ngành dịch vụ ở Mỹ bùng nổ, đặc biệt là các nhà hàng, khách sạn và tàu hỏa. Tuy nhiên, đây cũng là thời kỳ mà nhiều chủ doanh nghiệp trả lương cực kỳ thấp cho nhân viên, đặc biệt là những người nhập cư và người da màu. Tiền tip trở thành cách để bù đắp cho mức lương không đủ sống của các nhân viên. Một ví dụ điển hình là công ty đường sắt Pullman, nơi thuê nhiều người da màu làm nhân viên phục vụ trên tàu. Họ trả lương rất thấp và tiền tip từ khách hàng trở thành nguồn thu nhập chính. Điều này đặt nền móng cho văn hóa tip hiện đại ở Mỹ, nhưng cũng gây ra nhiều tranh cãi vì sự bất công trong cách trả lương. Đến đầu thế kỷ 20, tiền tip trở nên phổ biến ở các nhà hàng, quán bar và khách sạn trên khắp nước Mỹ. Tuy nhiên không phải ai cũng ủng hộ. Một số cho rằng tip là hành động hối lộ để nhận dịch vụ tốt hơn, trong khi một số khác lại xem rằng đây là cách để mà nhân viên bị bóc lột bởi chủ lao động. Thậm chí vào những năm 1910, một số bang ở Mỹ còn cố gắng ban hành luật cấm tip nhưng không thành công vì thói quen này đã ăn sâu vào xã hội. Đến giữa thế kỷ 20, tiền tip không chỉ là một lựa chọn mà là một điều gần như bắt buộc. Các nhà hàng bắt đầu dựa vào tiền tip để giảm chi phí lương và khách hàng cũng dần chấp nhận rằng tip là một phần của trải nghiệm ăn uống. Để bạn hiểu văn hóa tip ở Mỹ nó lớn cỡ nào thì chúng ta sẽ có một vài con số có thể sẽ gây sốc. 50 tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Vâng, theo ước tính của Hiệp hội Nhà hàng Quốc gia Mỹ, người Mỹ chi khoảng 50 tỷ đô la Mỹ mỗi năm cho tiền tip trong ngành nhà hàng và dịch vụ. Con số này lớn hơn GDP của nhiều quốc gia nhỏ. 66%, đây là trung bình, một nhân viên phục vụ ở nhà hàng Mỹ sẽ kiếm được tỷ lệ này, tổng thu nhập của mình từ tiền tip, theo nghiên cứu của một đại học có tên là Đại học Cornell vào năm 2023. Điều này cho thấy họ phụ thuộc gần như hoàn toàn vào sự hào phóng của khách hàng, chứ không phải là mức lương mà những người chủ đưa ra. 20% là chuẩn mực. Một khảo sát vào năm 2024 cho thấy phần lớn người Mỹ cảm thấy áp lực phải chi ít nhất 20% khi ăn ở nhà hàng, ngay cả khi dịch vụ chỉ dừng ở mức trung bình. Từ 300 đô cho đến 1.000 đô mỗi tháng. Một nhân viên phục vụ ở nhà hàng bình dân có thể kiếm được từ 300 cho đến 500 đô một tháng từ tiền tip, trong khi ở nhà hàng cao cấp, con số này có thể lên đến 1.000 đô hoặc nhiều hơn. Và 40% ở đây là gì? Đây lại là một con số thú vị nữa. Dù văn hóa tip phổ biến, một khảo sát cho thấy 40% người Mỹ muốn bỏ hẳn hệ thống tip và trả lương cao hơn cho những nhân viên phục vụ.
Những con số này cho thấy tiền tip không chỉ là một hành động nhỏ mà là một ngành công nghiệp khổng lồ ở Mỹ, ảnh hưởng đến hàng triệu người lao động và khách hàng mỗi ngày. Công nghệ cũng đang thay đổi văn hóa tip. Những chiếc máy thanh toán hiện đại thường hiện ra các gợi ý tip như là 10, 15 hoặc là 20% ngay khi bạn trả tiền. Điều này tạo áp lực khiến nhiều người tip ngay cả khi không muốn làm như vậy. Một số ứng dụng giao hàng thậm chí còn bị chỉ trích vì giữ lại tiền tip của nhân viên ở trong quá khứ, dẫn đến những vụ kiện tụng. Trong những năm gần đây, một số nhà hàng ở Mỹ đã thực hiện mô hình gọi là no tipping, không nhận tiền tip. Họ tăng giá món ăn để trả lương cao hơn cho nhân viên, loại bỏ nhu cầu tip. Tuy nhiên mô hình này cũng gặp nhiều khó khăn. Ví dụ như khách hàng sẽ phàn nàn vì giá món ăn cao hơn, hoặc nhân viên đôi khi không hài lòng vì thu nhập từ tip thường cao hơn lương cố định. Thế là nhiều nhà hàng thử nghiệm đã quay lại mô hình cũ sau vài năm. Có thể nói tip là một cách rất Mỹ. Mỹ là một xã hội đề cao cá nhân, nơi khách hàng có quyền đánh giá và thưởng cho dịch vụ tốt. Tiền tip được xem là một cách để khuyến khích nhân viên làm việc chăm chỉ hơn. Ngược lại ở nhiều nước châu Á, văn hóa tập thể và sự khiêm tốn khiến việc nhận tiền tip đôi khi bị xem là không cần thiết hoặc là thiếu tôn trọng. Ví dụ tại Nhật Bản, văn hóa không tip là điều thường thấy trong các ngành dịch vụ. Không giống như ở Mỹ hay châu Âu, nơi tiền tip được xem là cách cảm ơn nhân viên. Ở Nhật, việc đưa tiền tip có thể gây lúng túng hoặc thậm chí bị coi là thiếu lịch sự. Với người Nhật, cung cấp dịch vụ xuất sắc là niềm tự hào nghề nghiệp, không phải là công việc để mong đợi phần thưởng. Ví dụ, nếu bạn để lại vài đồng yên trên bàn sau bữa ăn tại một nhà hàng ở Tokyo, nhân viên có thể sẽ chạy theo bạn để trả lại, nghĩ rằng bạn đang quên tiền. Thay vì dùng tiền, người Nhật đề cao những cử chỉ tinh tế để bày tỏ lòng biết ơn. Một cái cúi đầu nhẹ hay một lời nói cảm ơn chân thành, một nụ cười ấm áp khi rời đi là đủ để thể hiện sự trân trọng. Những hành động này không chỉ phù hợp với văn hóa Nhật Bản mà còn giúp bạn hòa nhập như một vị khách lịch thiệp. Trong một số trường hợp, như khi lưu trú tại những nhà trọ truyền thống Nhật Bản, bạn có thể muốn bày tỏ lòng biết ơn bằng cách trang trọng hơn. Thay vì đưa tiền mặt trực tiếp, một phong bì nhỏ chứa tiền được gói cẩn thận và trao kín đáo có thể được chấp nhận, nhưng điều này hiếm gặp và đòi hỏi sự tinh tế. Nếu không chắc chắn, cách tốt nhất là giữ mọi thứ đơn giản, hãy lịch sự và thể hiện sự cảm kích qua lời nói. Như vậy, chúng ta có thể thấy rằng văn hóa tiền tip ở Mỹ không chỉ là một thói quen mà là một phần của lịch sử, kinh tế và xã hội. Từ những ngày đầu du nhập từ châu Âu đến khi trở thành một ngành công nghiệp trị giá hàng tỷ đô, tiền tip đã định hình cách người Mỹ tương tác với các ngành dịch vụ. Dù có nhiều tranh cãi, không thể phủ nhận rằng tip đã tạo ra một hệ thống độc đáo, nơi khách hàng và nhân viên cùng tham gia vào một cuộc chơi của sự hào phóng và kỳ vọng. So với châu Á, nơi tip không phải là chuẩn mực, văn hóa Mỹ là một lời nhắc nhở rằng mỗi quốc gia có cách riêng để cân bằng giữa dịch vụ, tiền bạc và văn hóa. Lần tới khi bạn đến Mỹ, đừng quên để lại 15 cho đến 20% tiền tip nếu bạn thấy dịch vụ tốt, vì đó không chỉ là tiền mà đó là một phần của câu chuyện văn hóa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi video này. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn like, share và subscribe để mình tiếp tục mang đến những nội dung hay hơn. Bạn đã từng tip ở đâu đó hay không? Hãy kể lại câu chuyện của bạn dưới phần bình luận. Hẹn gặp lại ở những video tới.